Mày có biết tại sao mà mày không được những người xung quanh mày yêu thích không? Why? Đó là vì mày không đủ giả tạo, miệng mày không đủ ngọt ngào, không biết nói lời nói dối trắng trợn. Cuộc sống mà tốt bụng ấy, nó đéo bằng mấy đứa khéo miệng đâu. 若再次的邂逅，你仍还也还爱你。